Lạ không? Ở giữa lòng thành phố Hà Nội, cứ đi một vài đoạn đường thôi thì chúng ta sẽ có thấy những cái gốc cây cổ thụ hàng trăm năm như thế này. Tại vì đây là thành phố cả ngàn năm rồi, thành ra những cái gốc cây đa như thế này đó nó mọc đầy vậy ở trong những cái thành phố từ ngày xưa. Khi bắt đầu người ta xây thành phố mới, người ta vẫn giữ lại những gốc cây đa như thế này, đẹp lắm. Và đặc biệt một cái điều nữa là thành phố Hà Nội là một thành phố nổi tiếng là có rất nhiều cây xanh. Đi dọc trên hai con đường cây xanh dài trên hai con đường, làm những con đường như thế này rất là mát. Bây giờ người ta hay nói đùa đó nha, là muốn tìm một gốc cây cổ thụ 100 năm trở lên á, đi vô rừng tìm không có, mà phải về thành phố Hà Nội tìm mới có. Tuổi teen bây giờ đó là đeo phát phạt thôi mà, thấy không? Đeo ba lô sau lưng nè. Đó, teen bây giờ này teen nè. nhìn mà sau lưng thôi là tuổi teen, nhưng mà quay mặt lại là ba của tuổi teen. Có nghĩa là cái tuổi này tàn rồi chứ không phải teen nữa. Hiện nay Vân Sơn đang ở một cái chỗ mà sân cỏ. Đố quý vị biết Vân Sơn đang ở đâu? Quý vị nghĩ là Vân Sơn đang ở sân bóng đá hả? Không phải. Nơi đây là một cái nơi mà hàng trăm năm trước không phải ai muốn đứng ở nơi đây cũng được, không phải ai muốn làm gì ở đây cũng được, bởi vì nơi đây là Hoàng Thành Thăng Long. Hiện tại thì Vân Sơn đang ở trong một cái khu di tích lịch sử Hoàng Thành Thăng Long. Và cái khu di tích lịch sử này đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa của thế giới vào năm 2010. Nơi đây hồi xưa đó là tất cả những người mà ở trong cái khuôn viên này là phải được vua triệu tập về để mà làm những cái nghi lễ đặc biệt hay là những ngày lễ của quốc gia. Phía sau của Vân Sơn là cổng Đoan Môn. Bước vào trong cổng Đoan Môn đó là cấm thành, có nghĩa là chỉ có vua và những cái người thân thích của vua ở trong đó mà thôi. Những người quan mà muốn đi vào trong kia đó là phải được vua triệu tập đi vào, chứ không phải ai muốn vào thì vào, không phải ai muốn đứng này đứng. Nhưng mà đó là chuyện hồi xưa thôi, bây giờ khác rồi. Bây giờ tất cả những du khách khi đi vào khu Hoàng Thành Thăng Long này, muốn đi qua cổng Đoan Môn đó thì chỉ cần có 30.000 là có thể được vào cổng Đoan Môn. Vân Sơn có vé rồi. Mua một chiếc vé 30.000 là khoảng chừng $1.50 thì chúng ta có thể đi vào cổng Đoan Môn để tìm hiểu những vết tích còn sót lại của thời phong kiến chúng ta ngày xưa. Có những cái gì hay? Đây là cổng Đoan Môn. Cổng Đoan Môn được xây vào thời Hậu Lê, thời Lê Hoàng, có nghĩa là vào cái thời thập đại sứ quân đó. Cổng Đoan Môn thì quý vị nhìn thấy là có 5 cổng tất cả, bởi vì người ta còn gọi cổng này là cổng Ngũ Môn Lâu, có nghĩa là một cái lầu gồm có 5 cái cổng. Cổng lớn nhất ở giữa, quý vị thấy cổng lớn nhất ở giữa phía sau lưng Vân Sơn nè, là cổng để chỉ dành cho vua đi mà thôi. 4 cổng còn lại đó, quý vị thấy là nó nhỏ hơn, nằm ở hai bên hông, ở bên trái và bên phải, nhỏ hơn và thấp hơn, bé hơn, là để dành cho các văn võ bá quan khi mà được vua triệu kiến vào để gặp vua đó thì đi vào 4 cổng đó. Còn cổng ở giữa mà ai mà đi vào hay hoặc cố ý đi vào cổng giữa là bị chém đầu, bởi vì cái cổng đó chỉ dành cho vua đi mà thôi. Hôm nay thì Vân Sơn được một cái lệnh bài của vua ban tặng với cái giá trị là 30.000. Vân Sơn được phép đi vào cổng Đoan Môn, và ngon hơn các văn võ bá quan hồi thời xưa nữa là Vân Sơn đi vào bằng cổng chính đàng hoàng, không sợ chém đầu giống như hồi xưa. Đây là cái bức tường của cổng Đoan Môn, được xây dựng bằng gạch vồ và bằng những đá xanh khối, và được kết dính bằng mật mía. Mật mía là cái nước mía đó, mình ép ra đó, mình nấu lên thành đường đó, mà khi nấu đến một cái độ mà tất cả mọi thứ nó kẹo quánh lại giống như là keo vậy đó, để dùng lót ở những cái viên gạch vồ và đá xanh này nè, để mà xây dựng nên cái cổng Đoan Môn này. Vân Sơn có hỏi những người tour guide ở đây đó, thì hỏi tại sao mình phục dựng lại mình không làm cho nó cùng màu luôn để cho nó đẹp, mà làm gì giống như là chấp giá vậy. Cái này là cố ý mình muốn làm cùng màu nó dễ lắm, nó không có khó, nhưng mà tại cố ý muốn làm cho khác màu ra để cho khách du lịch phân biệt được là cái nào là di tích,
chính thức cổ xưa còn để lại, và cái nào là mới phục dựng lại, nó khác nhau như thế nào. Trong khu Hoàng Thành Thăng Long hiện nay chúng ta vào không thấy những đền đài tráng lệ ở trên mặt đất nữa, cho nên hầu như tất cả những nhà khảo cổ muốn tìm hiểu về cái khu Hoàng Thành Thăng Long này thì đi ngược lại, nghĩa là đào xuống lòng đất để tìm những hiện vật còn sót lại của thời xưa. Thì hiện tại Vân Sơn đang ở trong một cái khu khảo cổ đã được khai quật xong. Tất cả những hiện vật lấy lên thì đã được trưng bày hoặc là đưa đi vào những cái nơi nghiên cứu bảo vệ nó. Và một cái hiện vật còn rất rõ ở trên cái nền này là một cái giếng cổ. Hồi thời Đại La đó thì cái lớp giếng đó, cái lớp mà đá đặt trên những cái vành của cái giếng và sâu ở dưới đó là nó màu xám. Và cho đến khi đời Lý về thì vẫn sử dụng cái giếng này và đặt lên đó một cái lớp đá nung màu đỏ nữa. Đặc biệt một điều là sau khi mà khám phá ra cái giếng nước này đó, lấy tất cả những cái đất ở dưới lên, tất cả những cái cổ vật ở dưới lên như là bát, sứ, gốm rất là quý. Và đặc biệt nữa là sau khi lấy hết tất cả những đó lên đó thì nước vẫn còn ở trong giếng, và cho tới ngày hôm nay nước vẫn trong xanh ở đó. Một cái điều rất là thú vị, chúng ta tưởng tượng coi, hàng ngàn năm trước ông cha ta, tổ tiên ta đã dùng nước giếng này để sinh hoạt, để nấu ăn, nấu uống, tắm giặt. Và cho tới hơn 1000 năm sau, nơi đây vẫn là cái giếng này và nước vẫn trong xanh, vẫn đầy ắp, là một cái điều lạ lùng vô cùng. Đẹp quá chừng luôn. Đây là một cái giếng nữa, một cái di tích trong cái khu vực đã được khảo cổ. Này hoàn toàn không phục dựng gì hết. Tất cả những cái viên gạch nung đỏ này nè, và những viên gạch này sắp theo cái hoa văn xương cá, nó thể hiện cho một cái giếng của thời nhà Trần. Và đặc biệt là một điều là nước trong giếng vẫn đầy ắp sau khi mà các nhà khảo cổ tìm ra nó khoảng thế kỷ thứ 13, 14, có nghĩa là cách vào đây khoảng chừng 500-600 năm rồi, mà cái mạch nước nó vẫn còn tới ngày hôm nay, vẫn còn trong xanh và vẫn còn có thể sử dụng được cho tới ngày hôm nay. Đây là dấu vết của những cái triều đại, cứ mỗi một cái triều đại mà ở dưới đó làm triều đại cổ xưa hơn, rồi dần dần lên trên tới bây giờ. Vân Sơn có câu chuyện này muốn chia sẻ với quý vị. Đúng ra nơi đây là nó là một cái tòa nhà quốc hội rất là to lớn ở đây nè. Nhưng mà vào năm 2002 đó, khi các nhà xây dựng người ta bắt đầu đào móng để người ta làm tòa nhà quốc hội đó, thì mới khám phá ra được là ở dưới cái nền này nè có rất là nhiều cổ vật. Thành ra ngay liền lúc đó thì thành phố Hà Nội quyết định là ngưng cái dự án đó lại và dời cái dự án xây tòa nhà quốc hội qua một khu đất kế bên, là ở bên kia đó, ở bên kia kìa đó. Thành ra ở đây ha, sau khi mà ngưng lại đó thì tất cả những nhà khảo cổ người ta đến, người ta đào lên, người ta tìm thấy được những cái cổ vật mà Vân Sơn đã đưa quý vị đi xem, cũng như là ở đây là nhiều cái chân tảng để mà kê những cái cột để xây những cái tòa nhà hay là những cái cung điện đền đài hồi thời xưa. Và những cái chân tảng này không phải là cùng một thời kỳ đâu, qua rất nhiều thời kỳ, nhưng mà Vân Sơn không nói cho quý vị nghe vào thời kỳ nào của chân tảng nào. Vân Sơn muốn quý vị đến đây, muốn quý vị vào đây để tìm hiểu rằng mỗi một cái chân tảng như thế này, có cái hoa văn như thế này là vào thời kỳ nào của đời vua nào. Khi vào khuôn viên của khu Hoàng Thành Thăng Long thì quý vị sẽ thấy rất là nhiều những cái khối như thế này, gạch, đá và ngói được sắp thành những hình khối như thế này. Đây là những cái gạch đá và ngói được các nhà khảo cổ tìm được ở dưới lòng đất. Tất cả những cái gì mà nằm ở dưới đó là nó thuộc về những cái triều đại cổ xưa hơn.
và càng lên trên lại càng gần hơn. Hiện nay thì trong khu vực của Hoàng Thành Thăng Long, các nhà khảo cổ còn đang khai quật. Thành ra nếu như mà quý vị nào vào những thời gian tới mà đi tham quan khu vực Hoàng Thành Thăng Long đó, thì quý vị sẽ có điều may mắn hơn Vân Sơn là quý vị sẽ xem được nhiều cổ vật hơn Vân Sơn hiện nay. Chắc quý vị nghĩ là sau khi đi vào cổng Đoan Môn đó thì Vân Sơn sẽ đưa quý vị thăm những cái tòa lâu đài cổ xưa ngày xưa của những vị vua chúng ta từng ở đó. Không phải là vậy. Thực ra thì trong khu di tích Hoàng Thành Thăng Long ngày hôm nay, các nhà khảo cổ đã đào lên và giữ lại được những di tích, những cái hiện vật rất đặc biệt của hàng ngàn năm trước qua rất nhiều triều đại Lý, Trần, Lê. Như phía sau lưng Vân Sơn đây là quý vị nhìn thấy, đây là một cái hiện vật còn sót lại của hàng ngàn năm trước. Vào thời Lý, khi mà vua Lý Công Uẩn dời đô về đây đó thì xây dựng những cái đền đài trên những cung điện của vua ở đó. Thành ra đây là một trong những cái đầu rồng tiêu biểu và một những hiện vật còn sót lại rất là quý. Thành ra đây chỉ là phần mới bắt đầu thôi. Mời quý vị theo Trương Vân Sơn chúng ta bước vào trong để xem những hiện vật của hàng ngàn năm trước qua các đời. Thời Đại La là trước thời Lý nữa, mà vẫn tìm thấy được ở trong khu Hoàng Thành Thăng Long này. Có nghĩa là trước khi mà vua Lý Công Uẩn dời đô về thành Thăng Long đó, thì ở nơi đây đã là một cái đô thị, đã là có rất là nhiều người sinh sống ở đây. Thành ra những hiện vật khi mà đào lên đó thì vẫn tìm thấy những hiện vật này là những hiện vật mà trước thời Lý, vào thời Đại La, có nghĩa là khoảng thế kỷ thứ 8, thứ 9 là đã có người sinh sống ở khu Hoàng Thành Thăng Long này rồi. Có một cái chi tiết về vào cái thời Lý rất là hay, là sau khi mà Lý Công Uẩn lên ngôi đó thì ngài mới dời đô từ ở Hoa Lư vào Đại La và đổi tên lại là thành Thăng Long. Khi xây dựng ngôi thành Thăng Long đó, ngài nhớ lại nguồn gốc của ngài, cho nên ngài nguồn gốc của ngài là hồi xưa là ngài được các vị sư ở trong chùa nuôi dạy cho tới lớn đó, cho nên ngài mới cho Phật giáo trở thành là quốc giáo. Và trong những cái chi tiết hoa văn mà khi mà xây dựng cái ngôi đền đài thời đó đó, thì ngài mới để cái lá bồ đề bao bọc hình tượng con rồng, là tượng trưng cho dù ngài có là vua, cái Phật giáo nó vẫn là che chở bao bọc cho ngài vào cái thời đó. Đây là thềm rồng để chúng ta lên điện Kính Thiên, là một trong những di tích hiếm hoi còn sót lại trong khu di tích Hoàng Thành Thăng Long. Lần đầu tiên Vân Sơn đến với lại Hoàng Thành Thăng Long, Vân Sơn nghĩ rằng cái tâm lý, cái cảm giác mà của Vân Sơn hiện nay cũng giống như là nhiều du khách lần đầu tiên đến với lại Hoàng Thành Thăng Long. Tiếc một điều là những cái tòa lâu đài, những cái cung điện của những vị vua chúng ta ngày xưa qua những cuộc binh biến chiến tranh của đất nước Việt Nam chúng ta đã tàn phá nó đi, đã hủy hoại tất cả những cái đó rồi. Nó còn sót lại những cái hiện vật và những cái di tích rất là quý hiếm như thế này thôi. Nhưng mà Vân Sơn nghĩ rằng càng ít càng quý càng hiếm. Thành ra khi mà những du khách chúng ta có dịp đến với Hà Nội nên ghé qua
khu di tích Hoàng Thành Thăng Long để chúng ta có thể nhìn thấy được, chúng ta có thể chạm tay, chúng ta có thể sờ, có thể thấy được tận mắt những di tích còn sót lại. Dắt con em đến đây để con em chúng ta có dịp ôn lại những cái lịch sử của những triều đại, của những vị vua chúng ta từ hàng ngàn năm trước là một điều rất hay. Tình cờ trong cái dịp mà đi làm tài liệu ở thủ đô Hà Nội đó, Vân Sơn bắt gặp được một cái tổ chức mà làm từ thiện rất là hay. Nơi đây là một cái quán bán bánh cuốn, miến lươn, mì, và Vân Sơn mới ăn ở đây xong thì ra ngoài thấy có một cái lực lượng anh em thanh niên rất là đông ngồi làm những cái cơm bỏ vào trong những cái hộp. Thì Vân Sơn mới đầu nghĩ là có lẽ là làm cơm để mà giao cho một cái cơ quan nào đó, một cái chỗ văn phòng nào đó thôi. Nhưng mà hỏi ra thì đây là những cái hộp cơm từ thiện. Vân Sơn muốn mời quý vị cùng Vân Sơn chúng ta xem coi nơi đây họ làm từ thiện, phát những hộp cơm từ thiện như thế nào. Bác cho con hỏi là bác tên gì nhỉ? Hà. Bác Hà. Vâng. Cháu muốn hỏi là cái công việc này đó, cháu biết là công việc từ thiện. Vâng. Và bác là cái người chủ xướng công việc này hay là có một cái công ty nào, có cơ quan nào để mà làm? Không có công quan nào, đây là con gái, cô út và ba cô con gái làm. Đấy. Theo như cháu biết đó thì có rất là nhiều cái hội từ thiện như thế này, làm những cái buổi làm những cơm hộp như thế này để mà đi phát cho người vô gia cư, người nghèo hay là bất cứ ở đây là mình phát cho người bệnh, người bị ung thư. Bệnh ung thư ca. Cái phong trào này mình có từ khi nào ạ? Con nó làm cách đây được khoảng 2 năm, hơn 2 năm rồi. Hơn 2 năm rồi. Đến bây giờ là hơn 2 năm rồi. Và cái bao nhiêu lâu thì mình mới làm được một cái buổi như thế này hả bác hả? Một tuần một lần. Một tuần một lần. Cái quỹ, cái tiền để mà mình gây quỹ để mình làm cái này bằng cách nào để mình có được cái số tiền này làm này? Tiền con nó tự bỏ ra nó làm, và bạn bè anh em. Coi như là đây là hoàn toàn của cá nhân gia đình hết. Để gọi là cơm gia đình, cơm nhân ái. Dạ, cơm gia đình, cơm nhân ái. Chứ mình không có gây quỹ từ một cái cơ quan nào hay là dạ. Mỗi tuần thứ 5 thì mình làm được bao nhiêu phần cơm hả bác hả? 400 suất cơm. Có 400 suất cơm. 400 suất cơm, có hôm 410 mấy suất. Wow. Bây giờ bác cho hỏi là thí dụ như một cái người nào đó khi mà họ biết được cái thông tin này, họ muốn đóng góp vào cái quỹ mình thì mình có nhận hay không? Cái đó thì coi như là đấy là lương tâm thôi. Cái tâm của mình ai đóng góp con nó vẫn nhận. Đây là con út của bác Hà và bác Nghĩa. Cho anh hỏi thăm em tên gì? Em Lệ. Em Lệ. Lệ là cái người đã phát động cái phong trào này, làm những cơm hộp, những hộp cơm từ thiện, những hộp cơm tình nghĩa để phát cho những bệnh nhân của bệnh viện ca. Lý do tại sao em lại có một cái tâm, em lại có một cái ý để em làm cái công việc từ thiện này? Thì phát sinh ra cái việc này là từ ngày mà hồi bé của nhà em là có ông anh em cũng bị ung thư. Xong rồi gia đình cũng khó khăn. Em đã từng ước rằng là nếu như em có điều kiện về sau em sẽ giúp tất cả những bệnh nhân nghèo mà bị ung thư. Bởi vì là mỗi lần mà chữa trị bệnh ung thư rất là tốn nhiều tiền mà rất là đau khổ, biết là sắp là chết rồi nhưng mà vẫn phải cố gắng chữa. Theo anh biết thì hiện tại bây giờ mỗi một tuần lễ đó em làm 400 hộp cơm với giá là 18.000, tương đương với khoảng chừng gần $1 cho một phần cơm. Và 400 hộp cơm này là có đủ cho bệnh nhân của bệnh viện ca chưa? Đấy gọi là một ít thôi. Một ít thôi. Không thể đủ được. Không thể đủ được. Nhưng bởi vì là bệnh viện ca người ta chỉ cho mình làm có một lần một tuần thôi. Bởi vì còn nhiều nhóm khác của các hiệp hội khác, của các nhà chùa. Nhân cơ hội này thì Vân Sơn muốn gửi gắm đến tất cả những người đang xem những thước phim tài liệu này, nên đóng góp vào công việc từ thiện này. Đây là một công việc từ thiện mà Vân Sơn cảm thấy đây là một cái điểm son thật đẹp trong cái phần làm tài liệu của Vân Sơn ở Hà Nội kỳ này. Liên lạc với em bằng cách nào? Số của em là 098 3342 242, số đi Dậu. Hoặc là tất cả mọi thứ gạo, rau các thứ có thể gửi đến 14B Bảo Khánh.
quý vị nhớ đóng góp một tay với lại bác Hà, bác Nghĩa cùng với lại Lệ để mà chúng ta làm công việc từ thiện này. Ok, đứng lên, chào. Giống hoa hậu vậy, giống hoa hậu. Các cháu không biết đâu, các cháu bây giờ còn đẹp hơn mấy cô hoa hậu nữa. Yeah, tại vì các cháu đang làm từ thiện nè, chưa chắc các cô hoa hậu được làm từ thiện như mấy cháu ở đây. Chào lại. Ok, rồi cố gắng nha, cảm ơn. Quá đẹp. Trong suốt 2 ngày hôm nay đó thì Vân Sơn cứ loanh quanh trong những con phố cổ, rồi đi thăm những danh lam thắng cảnh có lịch sử một vài trăm năm trước hay cả ngàn năm trước. Thì Vân Sơn có cảm giác như Hà Nội là một cái thành phố rất là già nua, rất là cổ kính. Nhưng mà khi mà đang đứng ở trên này, đây là Vân Sơn đang đứng ở trên tầng số 67, tầng cao nhất của Lotte Tower. Chúng ta cũng có thể nhìn thấy Hà Nội ở một cái góc cạnh khác, rất là đẹp, tuyệt đẹp luôn. Vân Sơn nghĩ rằng nếu mà có một dịp chúng ta đi thăm thủ đô Hà Nội, ngoài cái việc mà chúng ta đi thăm những cái ngôi phố cổ, những danh lam thắng cảnh gắn liền với những lịch sử của Việt Nam chúng ta, thì chúng ta cũng một lần đứng ở trên đỉnh của Lotte Tower để chúng ta nhìn thấy Hà Nội với một dáng dấp khác. Một Hà Nội đang vươn lên, một Hà Nội rất trẻ trung, một Hà Nội rất hiện đại. Vân Sơn nghĩ rằng dùng một buổi tối ở trên đây để chúng ta cùng với gia đình bạn bè để ngắm thành phố Hà Nội về đêm cũng là một điều rất thú vị. Cho anh tìm hiểu chút xíu là cái yoga cười mình ở đây bắt đầu từ khi nào? Nó bắt đầu chính thức là năm 2011 khi mà ông Malan Kataria, sư tổ của bộ môn yoga cười, ông ấy sang Việt Nam. Ông ấy là người Ấn Độ. Ông là một bác sĩ tâm lý, vì thế bộ môn yoga cười này nó rất là tốt cho những ai mà có tâm trạng không tốt, những người không thể cười. Từ trước đây đó thì những người mà không thể cười là mua băng Vân Sơn là cười, nhưng mà bây giờ không thể cười là có thể tập yoga mỗi sáng để cười. Lý do tại sao mình phải tập yoga cười? Lý do bởi vì cái bộ môn yoga cười này 20 năm, tại vì nó sinh ra là năm 1995 khi mà ông Malan Kataria nhận thấy rằng rất nhiều người mà ông ấy điều trị tâm lý không thể cười, nhưng mà những ai mà cười được ấy thì người đấy lại có khả năng hồi phục lại rất là nhanh. Vì thế ông bảo rằng ôi kiểu này phải tập cười, nhưng mà tập cười thông thường ấy, cười có lý do ấy thì sẽ làm cho mọi người dễ bị tổn thương. Cái nụ cười đấy nó sẽ không làm cho mọi người khỏe hết. Nên là ông nhận ra là làm nào cách cười không có lý do. Có nghĩa là tập trung anh em lại, sáng chúng tập trung tất cả mọi người lại
chúng ta vừa cười, vừa nhảy, vừa hát, vừa ca, vừa múa, giống như là mình vận động cơ thể và mình cười để mình tạo được một cái hormone để cho cái đầu óc mình nó luôn lúc nào cũng có sự vui vẻ, happy. Đúng rồi. Nhưng mà yoga cười ấy, phải tập theo các bước thì nó mới tập được, bởi vì cười có lý do rất là khó. Đúng rồi. Mà không có lý do còn khó hơn, vì thế mà phải là tập, nó làm bài tập, nó không phải chỉ là động tác thông thường là cười nữa. Thành ra cười mà có lý do nó đã khó rồi, cười mà không có lý do mà làm mà không đúng á, giống như mấy thằng khùng vậy đó. Tự nhiên đứng cười. Tại sao được gọi là yoga cười? Rất là đơn giản thôi, các động tác cười của mình nhưng mà kết hợp với hơi thở. Thường người ta biết rằng là hơi thở chính là yoga. Mà trong cái từ điển của yoga ấy, thì cái âm mà đấy chính là giải thích đó là yoga. Vì thế yoga cười rất là đơn giản thôi, động tác cười và hơi thở sâu. Vì thế nhá, bây giờ anh thử lại nhá, động tác như này có vẻ là bình thường, mình chưa chụp ảnh như này. Dạ, cười đúng. Nhưng mà bình thường ấy, khi mà mình cười đấy, mình cứ phải nín kiểu dạng giả tạo ấy. Lâu thế, Xong chưa? rồi. Rồi đấy, để mình nén khí và khuôn mặt của mình nó như kiểu dạng giống như ở trong nhà rửa tay ấy, là mình cứ bị khó chịu lắm, nó bứt bí khí. Nhưng mà theo đông y ấy, phải là dạng khí ra thì nó mới tốt. Vì thế do cười là giải quyết vấn đề đấy, đơn giản thôi. Thế thì bây giờ nhân hôm nay là cái ngày mà anh thu hình để mà gửi những cái phóng sự này đi toàn thế giới và khắp nước Việt Nam, hay là các cô chú anh chị ở thủ đô Hà Nội, những người nào mà chưa biết bộ môn yoga cười này mà muốn đến đây tập thì làm như thế nào? Hãy liên hệ với chúng tôi, những người mà làm về yoga cười, chẳng hạn như có thể lên tượng đài Lý Thái Tổ gặp tôi là Vinh, là Phạm Phúc Vinh, biệt hiệu tên là Vinh Vui Vẻ. Còn ngoài ra ở ngoài Hà Nội này có tôi, còn có một số thành viên khác nữa. Trung tâm kỹ năng mềm Tâm Việt, nơi đó cũng thường xuyên tập yoga cười ở trong các cái khóa giảng dạy của mình. Ngoài ra hơn nữa, những ai mà ở trong miền Nam đơn giản là đánh trên Google là yogacury.com, các bạn sẽ tìm ra được thông tin. Các bạn, các cô các chú sáng sớm đến với lại tượng đài của Lý Thái Tổ, đến đây gặp Vinh để cùng với tất cả các anh chị em, các cô chú ở đây, chúng ta có 1 tiếng đồng hồ tập yoga cười. Tập xong 1 tiếng đồng hồ, cơ thể thoải mái, đầu óc thoải mái, gặp nhau anh em bạn bè hay bất cứ người nào, người thân gia đình đều thương yêu nhau và chúng ta bắt đầu một ngày mới thật là tốt. Yoga cười. Yeah! Thơm quá. Hiện tại thì Vân Sơn đang chuẩn bị cho cái món bò nằm ở phố Mã Mây. Bò nằm ở phố Mã Mây, khi mà nghe cái tên bò nằm đó thì thiệt sự Vân Sơn biết bò nằm ở phố Mã Mây là gì. Bò nằm